bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục trên một video này để hướng dẫn cho các bạn cách chơi này. Lần này thì mình sẽ chơi hay hơn. Tại lần trước mình chơi tại vì đứa em của mình đi làm phiền hay là phiền mình đấy. Tạm biệt. Và các bạn hãy con mình chơi nhé. Chớ mơ ơi, chớ mơ. Alo, cái thắng thì em và điều quan trọng là các bạn phải ra theo đối thủ. Nếu đối thủ ra 2 con thì mình, nếu đối thủ ra 1 con thì mình sẽ ra 2 con. Và phải giết được 1 đến 2 người trong bên đối thủ trên này. Tại lần trước mình thì cha mình thích để cho đối thủ thắng thôi, ra thì mình không muốn vậy đâu. Nếu các bạn đã mở được con quân ngựa thì các bạn hãy ra con quân ngựa trước nha. Và các bạn nên nhớ không được nhường tới đối thủ giống như mình. Các bạn sẽ không, và các bạn không được ra con đối thủ nữa. Tại hồi nãy mình nói lộn. Ngày mai thì mình sẽ làm một clip về game khác. Nếu các bạn hãy thấy hay thì các bạn hãy nhấn like và sub cho mình nha. Kênh của mình là Ngọc Thiên Phạm. Xin lỗi, lần này mình xin lỗi các bạn nha. Tại vì mấy người ra này nó ôm bò để thi. Để thi cho nên các bạn có thi xong chưa? Mình sẽ chuyển qua game khác nha. Để mình chứ. Để mình tí đi. Em muốn anh chơi này. Bất game gì không còn nữa. Chào các bạn, nếu các bạn thấy hay thì sẽ hãy bình luận cho mình về cái game này. Và nhớ không, và nhớ á, nếu các bạn là fan chân chính của mình hãy đăng ký kênh của mình để có thể nhận được những thông báo mới nhất trên channel của mình nha. Bây giờ thì chúc các bạn xem clip về game tên Rung vui vẻ. Và đây mình đang chơi nhưng mà cái của mình hơi dâu chút. Các bạn đã thi xong chưa? Nếu thi xong rồi thì comment ở dưới cho mình biết nha. Tên của mình là Ngọc Khiêm Phạm.
nhỏ như vậy mình muốn thích chơi nhanh hơn là nếu mà các bạn muốn hay á. Rồi các bạn cái này khó chơi lắm á, và mình đã chết. Nhưng mà các bạn còn 3 cái tên các bạn đừng có vậy nha. Và bây giờ clip của mình đã hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.